Hello, xin chào anh chị em. Ngày hôm nay chúng ta lại gặp lại nhau và video nối tiếp những video trước là lân la ở những cái group trị bệnh dành cho những anh chị em mới nhập môn khi nuôi cá gặp những cái tình huống bệnh. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một số những cái tình huống bệnh mà một số anh em mới chơi đang gặp phải và đang hỏi trên các group anh chị em nhé. Nào, chúng ta cùng tìm hiểu. Cái ca đầu tiên là có một bác ấy hỏi là nhờ các bác, em là men mới, cá nhà em thả được khoảng 20 ngày. Đấy, từ 2-3 hôm nay em thấy cá cạn mình nhiều, sáng cho ăn vẫn ăn bình thường, lờ đờ và cạn mình, nước thì hơi vàng nhẹ, không có mùi tanh. Nhờ các bác cho em xin cách điều trị. Thế thì ở đây mọi người có thể thấy là cá đang nằm im trong hồ, nó ít bơi và ít vận động. Đó, và sau đó thì bác có kể là cá có tình trạng là cạn mình. Đó, thế thì việc đầu tiên mà chúng ta phải làm ở đây đó là phải ngừng cho ăn. Khi mà cá có bất kỳ một cái dấu hiệu bệnh nào thì tất cả các bác phải ngừng cho cá ăn. Cái thứ hai nữa là hiện tượng cá ở đây là cạ mình và nó nằm im. Ở đây thì không có thác nước nên chúng ta không thể biết được rằng là cá nó có tụ lại thác nước hay không. Nếu cá có tình trạng cạ mình mà tụ lại thác nước thì nó có hai khả năng xảy ra. Thứ nhất nó là bị nhiễm khuẩn và thứ hai nó bị nấm mang, khuẩn mang. Nó không hẳn là nấm mang nhưng mà chắc là nhiễm khuẩn mang, các con vi khuẩn ở trong mang. Thì nó sẽ tụ lại ở cái chỗ mà thác nước vì nó có cả hiện tượng cạo mình nữa. Thế thì đây là cái hiện tượng khá bình thường với những cái cá mới về hồ, hầu như là đều có cái tình trạng cạo mình. Người ta gọi đây là cái tình trạng là nhiễm khuẩn nhẹ. Vì cá ở một cái môi trường khác, môi trường nước khác, môi trường ở trại, môi trường ở bể hồ nuôi ở những người khác bán cho mình, thì ở trong nước nó có những cái loại vi khuẩn khác. Và khi về hồ nhà mình thì nước ở chỗ của mình, cái nồng độ pH rồi NH3, NH4 vân vân, và nó sản sinh ra một cái loại vi khuẩn khác. Những cái vi khuẩn này nó không gây ảnh hưởng quá nhiều cho cá, nó là những cái vi khuẩn bình thường. Nhưng khi hai loại vi khuẩn ở hai hồ khác nhau nó gặp nhau thì nó lại tạo lên một cái hiện tượng là cá nó bị cạn mình và nó lờ đờ, rồi nó tụ lại những cái thác nước. Để lâu thì nó sẽ dẫn hiện tượng đó là nhiễm khuẩn thối thân ở cá, hoặc là nó dẫn tới hiện tượng đó là bị nấm mang. Thế thì vấn đề ở đây đó là bác này thì phải cần kiểm tra lại mang cá xem mang cá có vấn đề gì không. Nếu mang cá không có vấn đề gì thì cá chỉ bị nhiễm khuẩn nhẹ. Vì bác ấy có nói là hồ của bác đó thì không bị tanh, chứng tỏ là cá nó không bị tuột nhớt. Cá nó bị tuột nhớt chỉ xảy ra tình trạng đó là nó bị đỏ mình, nó bị stress, thì nó sẽ nằm đáy và tuột nhớt. Để lâu không xử lý thì nó sẽ dẫn tới bệnh nhiễm khuẩn hoặc nấm vân vân thôi. Đấy, ở đây thì nó sẽ không có hiện tượng đấy. Thì mình chỉ cần đánh tầm khoảng độ từ 2 đến 3 liều đánh khử khuẩn là ok. Và cách đơn giản nhất các bác có thể dùng đó là thuốc tím. Các bác đánh 1 liều, hoặc là chloramite các bác đánh 1 liều, hoặc có những cái loại thuốc chuyên dụng về cho cái vấn đề mà cá bị nhiễm khuẩn này thì các bác có thể đánh từ 2 đến 3 liều cho nó dứt điểm. Thì nó sẽ ok thôi. Với thuốc tím thì bác có thể đánh tầm khoảng anh chị em có thể đánh tầm khoảng độ 5g cho một khối, đánh trong vòng tầm khoảng độ từ 3 cho đến 4 tiếng, và kèm sục oxy mạnh. Sau đó là chúng ta giải tím và đánh vitamin C là ok. Còn với chloramite thì các bác chỉ đánh tầm khoảng độ từ 3 cho đến 5g. Nếu mà cá nhẹ thì đánh 3g, mà cảm thấy nó nặng, nó bị khuẩn nặng hơn một chút thì chúng ta đánh 5g. Sau đó chúng ta đánh kèm với muối từ 4 đến 5 kg cho một khối. Chúng ta đánh trong vòng 2 ngày, sau đó thay 50% nước và thêm muối. Để tiếp tầm khoảng độ 1 ngày sau chúng ta thay 50% nước tiếp theo và chúng ta đánh muối lại như bình thường, hoặc các bác không chơi muối thì không cần đánh muối. Sau đó chúng ta châm vi sinh và chạy lại hồ bình thường thôi, là cá nó sẽ hết hiện tượng cạn mình như thế này. Đây là hiện tượng nhiễm khuẩn nhẹ rất là bình thường. Trong cái bình luận ở trong cái group này nó rất buồn cười. Có những bác nói là đánh muối cộng tetra đi bạn, trong quá trình chữa 3 ngày đầu không cho ăn, thời gian đầu mình bị cá hành, mãi sau cá cũng quen. Các bác lưu ý là tetra, anh chị em lưu ý là tetra không phải lúc nào cũng dùng bừa được. Nó là một cái loại kháng sinh nhẹ, nhất là tetra Việt. Nếu mà mình dùng bừa thì sau này cá nó sẽ có mình hiện tượng nó là kháng thuốc và nhờn thuốc, nhưng mình không đánh được bừa được anh chị em nhé. Cũng có bác ở đây nói là cho thêm oxy đi, cá nó đỏ mình hay gì thì châm muối 5 kg một khối cỡ 1 tuần rồi thay nước, còn oxy thì tăng lên rồi giữ nguyên luôn. Cái này nó không đúng, vì nếu mà tăng oxy thì pH trong hồ nó sẽ càng tăng
Và khi càng tăng con cá đang cạ mình thì nó càng khó chịu và nó sẽ có hiện tượng nhảy ra khỏi hồ anh chị em nhé. Đấy, có bác đây cũng nói là bật sủi lọc lên đánh 2 liều thuốc là bay. Cái này là hoàn toàn sai, nên anh chị em chú ý cái vấn đề này nhá. Ok, chúng ta sẽ sang trường hợp tiếp theo. Và tiếp theo là một cái tình huống có bác hỏi là cá bị gì vậy mọi người. Thì nhìn trong hồ thì chúng ta thấy là cá nó đang tụ lại ở một góc hồ. Đó, và có một cái hiện tượng đó là bọt lâu tan. Hơn thế nữa là cá nó trụm lại chỗ thác nước hoặc là vòi oxy. Đây là một cái tình huống rất rõ ràng biểu hiện của cái bệnh nấm mang và tổn thương mang. Nếu mà anh chị bắt cá lên mà kiểm tra thì chúng ta sẽ thấy là mang cá lúc này nó sẽ như một cái hình rẻ quạt, bị rách hoặc là nó sẽ có những cái tưa màu trắng. Đó. Và những cái bệnh này nếu mà để lâu không chữa thì nó sẽ dẫn tới cái việc là cá chết rất là nhanh. Và hơn thế nữa là nó do một cái loại virus gây ra chứ không phải là vi khuẩn. Và cái virus này nếu mà không điều trị cá khỏi, không tách riêng cá khỏi ra khỏi hồ, sau đó là mình khử khuẩn lại cho hồ, phơi hồ, thì sau này những cái virus này nó vẫn còn tồn tại trong hồ và các anh chị sẽ rất mệt mỏi ở những cái đợt cá tiếp theo anh chị mua. Thế bình luận ở trong cái video này rất là buồn cười. Có bác thì bình luận là thiếu oxy, có bác bình luận là thiếu oxy bị chết rồi, bác bỏ muối cộng xê sủi vào coi với tăng sủi thêm cho hồ. Đấy, có bác thì nói là lên bơm lớn hơn là cá khỏe lại. Làm gì có cái chuyện đấy hả mọi người. Cái bệnh nấm mang này điều trị như thế thì có mà khỏi bằng mắt, vì nó là do virus gây ra. Thế thì cách điều trị ở đây thì với nấm mang thì anh chị em lưu ý là chúng ta sẽ dùng chloramite cộng muối, hoặc là anh chị có thể dùng chuyên dụng, đó là cái lọ trị nấm mang cộng với lại cái lọ anti bạc mát cộng với muối là anh chị có thể điều trị được. Với chloramite và muối thì anh chị có thể dùng liều lượng đó là từ 5 cho đến 7 gram, tùy cái nặng nhẹ của cá, cộng với lại muối là 5 kg cho một khối, để các anh chị đánh trong hồ. Và sau 2 ngày thì các anh chị thay 50% nước, đánh liều 2, tỷ lệ như trên nhưng tính cho 50% nước thay và để tiếp tục 2 ngày. Thì chúng ta sẽ đánh tầm khoảng độ từ 3 đến 5 liều tùy thuộc vào cái độ nặng nhẹ của cá anh chị em nhé. Các anh chị em đánh đến 3 liều thì các anh chị em có thể bắt cá lên kiểm tra mang xem là mang cá nó đã ok chưa. Nếu mà chưa ok thì chúng ta sẽ đánh tới 5 liều. Còn nếu mà nó ok rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu thay nước 2 lần, mỗi lần 50% và cách nhau tầm khoảng độ 1-2 ngày. Và sau đó chúng ta châm lại vi sinh rồi detox watt rồi C và khoáng để cá phục hồi. Và cũng vẫn lưu tâm với anh chị em là trong những tình huống chữa bệnh thì chúng ta không được cho cá ăn. Cái cách tiếp theo là chúng ta dùng anti bạc mát và thuốc trị nấm mang cộng với muối hột 5 kg cho một khối nước. Thì ở trên cái chai trị nấm mang và cái bạc mát này họ đã có cái liều lượng sẵn rồi để cho mình có thể là điều trị cá nó khỏi bệnh rồi, thì anh chị cứ đọc ký hướng dẫn và sử dụng thôi. Khi dùng anti bạc mát kết hợp với thuốc nấm mang thì hiệu quả trị bệnh nó sẽ cao hơn. Ok, thì đấy là cái cách chữa trị về cái bệnh nấm mang này, anh chị lưu tâm nhé. Tiếp theo có một bác là nhờ các bác em mới chơi, cá nhà em bị 2 vết như hình trên lưng và bụng, vài cái vảy có vẻ bị nhỏ nhô như hình là bị sao ạ. Cá vẫn bơi ăn bình thường, xin các bác chỉ giáo cách chữa trị ạ. Thì đây cái hiện tượng này nó đơn giản thôi, nó là hiện tượng trùng mỏ neo. Nhưng mà trên đây có một số bình luận các bác nói là anh đổ muối thay nước hồ lại được, nhiều khi va chạm cá nó bị á. Rồi có bác cũng nói là trùng mỏ neo, ra tiệm thuốc tây mua y lăng trí về đánh. Ngày xưa thì thuốc thang nó còn thiếu thốn, ở Việt Nam mình nó còn thiếu thốn thì mọi người có thể sử dụng y lăng trí để mọi người sử dụng. Thì bây giờ y lăng trí ở một số nơi người ta cũng chả bán nữa, thế nên là các bác nên mua những cái sản phẩm nó chuyên dụng. Đấy, thì có bác đây cũng nói là cá không bị thì an toàn nhất là thay nước 30% rồi châm muối rồi tạt vitamin C. Làm như vậy nó không ăn thua đâu các bác ạ. Thế thì cách trị trùng mỏ neo này cũng rất là đơn giản thôi. Nếu ở chỗ bác nào nó thiên nhiên ấy, nó vẫn còn là cây, có những cái cây như là cây xoan ấy, thì các bác có thể sử dụng cây xoan để điều trị. Thì cách điều trị như nào thì Long có video cụ thể rồi, các bác có thể xem trên kênh. Ngoài ra thì các bác có thể sử dụng những cái loại thuốc nó an toàn và thân thiện với lại con cá cũng như là hồ cá của mình. Người ta gọi là những cái chế phẩm sinh học ấy. Ví dụ như là Dopakin. Đây là một cái loại chế phẩm sinh học nó chiết xuất từ lá xoan. Ngoài ra thì còn có những cái loại thuốc như là Elipara. Đây là cũng loại thuốc trị ký sinh trùng cũng rất là ok. Thì các bác đánh theo cái liều hướng dẫn ở trên thân chai là được. Hoàn toàn các bác không phải là hoang mang với cái chuyện trùng mỏ neo này.
Nhưng cũng có một cái nhắc lại với các bác là sau khi điều trị xong theo liều thì 7 ngày sau là cái chu trình của trứng nó nở, thì các bác có thể đánh nhắc lại một cái liều nữa để cho trứng nó bị diệt hết nha các bác. Đó, thì đó là cách trị rất là đơn giản. Ok, thì ngày hôm nay chúng ta dừng tại đây thôi. Ở trên đây là một số cái tình huống ở video ngày hôm nay mà Long muốn chia sẻ với tất cả các bác cũng như anh chị em. Long vẫn lưu ý với mọi người là đây là những ý kiến cá nhân của Long, những cái nhận định từ cá nhân, từ kinh nghiệm mà Long nuôi coi để Long chia sẻ với mọi người sau quá trình trị bệnh cũng như là điều trị cho cá. Mọi người có những ý kiến khác nhau thì chúng ta cũng có thể inbox để trao đổi, chia sẻ với nhau để làm sao chúng ta có một cái hồ cá nó khỏe mạnh, và một khi nó xảy ra bệnh thì chúng ta có một cái phương án tốt nhất cho bản thân để điều trị cho cá khỏe lại nha. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau.